Tự nhiên ngồi bôi son thương các chị em phụ nữ thật ấy. Mỗi lần make up còn quại nè. Thế nên là gì ạ? Các bạn chỉ make up để đi gặp người xứng đáng thôi. Còn lại mấy thằng một hãm hãm nó hãm cành cành để mẹ mà. Thì đừng nói nữa hãy bước đi thật xa. Mọi thứ cứ thế theo một cơn gió. Một khi mới có lẽ đang làm mơ. Bỏ hết quá khứ có nhau thật lâu. Thì mình không yêu nhau.